Tuổi học trò, ai cũng có những khung trời ký ức đầy kỷ niệm với thầy cô, với bạn bè, với sân trường rợp bóng mát. Mỗi kỷ niệm sẽ cho ta những dấu ấn khó quên và theo ta đến suốt cuộc đời. Ngôi trường nơi tôi gắn bó suốt 5 năm học là một khung trời ký ức của nhiều thế hệ học trò đi qua. Trường tiểu học Phong Bình, cái tên chỉ mới nhắc đến thôi mà đã nghe thấy bình yên và ấm áp đến lạ. Đối với tôi, đây như một ngôi nhà thứ hai của mình. Nơi đây, tôi thực sự gắn bó với một tình cảm vô cùng đặc biệt. Trường tôi, một không gian mát mẻ yên lành, sân trường rộng bóng mát là nơi cho chúng tôi những giờ hoạt động trải nghiệm thú vị. Chúng tôi được thỏa sức sáng tạo, thể hiện hết tài năng ẩn náu trong mình. Tôi yêu những buổi sinh hoạt chế cờ, những hoạt động của các câu lạc bộ. Những hoạt động đó là lúc chúng tôi được cháy hết mình trong những bản nhạc sôi động, được thể hiện tình cảm, cảm xúc, tài năng theo từng chủ điểm, giúp chúng tôi phát triển lòng yêu nước, tự hào dân tộc, củng cố, nâng cao kiến thức, rèn luyện kỹ năng, giá trị sống, tạo cho học sinh chúng tôi thêm gắn bó với trường lớp, thầy cô giáo, tình cảm bạn bè càng được gắn chặt hơn. Tập thể lớp 5C chúng tôi, mỗi khoảnh khắc ở bên thầy cô là một kỷ niệm đáng nhớ. Ở đó, chúng tôi được tận hưởng những vần thơ bay bổng, những tranh luận thú vị khi gặp những bài toán khó, những khoảnh khắc du dương bên những bản nhạc êm đềm, hay được thả hồn thêm những nét chậm phá của những bức tranh với nhiều gam màu rực rỡ. Cơn gió vô tình thổi mình sáng nay, con bỗng thấy tóc thầy bạc trắng, cứ tự nhủ rằng đó là bụi phấn, mà sao lòng sao xuyến mãi không nguôi. Vâng, thời gian trôi qua như một giấc mơ, chỉ còn ít thời gian nữa thôi, chúng tôi phải tạm biệt mãi trường, tạm biệt thầy cô, bạn bè, và gửi lại nơi đây một bầu trời kỷ niệm. Nhưng dù đi đâu về đâu, chúng tôi không bao giờ quên bóng hình thầy cô giáo, người lái đò thầm lặng lần lượt đưa lũ trò sang sông, rồi trở về bên dòng sông tri thức ấy, ngóng chờ những người con đang bay cao ước mơ, góp phần xây dựng quê hương đất nước. Cảm ơn thầy những tháng năm vất vả, dạy cho con những bài học nên người. Cảm ơn cô, người mẹ hiền tần tạo, để cho con vững bước tương lai.